trưng bày bảo vật như vậy trong tiệc mừng thọ. La lão gia thật là hào phóng. 30 triệu. La lão gia thật chịu chi. Bức tranh lâu đời như vậy mà vẫn được bảo quản tốt, không hề bị hư hại hay ố bẩn. Thảo nào lại 30 triệu. Cô. Không phải tôi. Bức tranh này La lão gia đã tốn 30 triệu. Vất vả lắm mới đấu giá được. Đúng vậy, đây là quà mừng thọ dành tặng cho Tưởng lão tiên sinh. Giờ phải làm sao đây? Làm sao bây giờ? Bình tĩnh đã. Chúng ta đi kiểm tra camera. Quay lại đây. Tôi tận mắt nhìn thấy chính là cô hát rượu lên bức tranh. Cô coi mọi người đều là kẻ ngốc sao? Cô không được đi. Tại sao tôi không được đi? Chuyện gì vậy? La lão gia, chuyện này. Bậc lão thành, La lão. Tôi và cô không thù không oán. Tại sao cô lại phá hỏng tranh của tôi? Tôi không có, còn nói lý lẽ gì với cô ta nữa? Bắt cô ta bồi thường theo giá trị đi. Tôi biết người phụ nữ này, cô ta chính là đứa con gái vong ân mà Lục gia nuôi dưỡng. Lục gia nuôi cô ta mười mấy năm, vậy mà cô ta lại ăn cháo đá bát, lừa hết cổ phần của Lục thị rồi bỏ trốn. Bề ngoài thì đoan trang hiền thục, không ngờ sau lưng lại là loại người như vậy. Chắc chắn là cô ta phá hỏng bức tranh rồi, không còn nghi ngờ gì nữa. Tôi cũng nghe nói rồi, đứa con gái mà Lục gia nhận nuôi chẳng đoan chính gì cả, bỏ con mấy lần rồi mà vẫn không chừa. Nghe nói cả tử cung cũng bị cắt bỏ rồi. Ngươi thật không biết xấu hổ. Ông chủ, không ổn rồi, phu nhân xảy ra chuyện rồi. Cẩn Đình. Chúng ta hãy bình tĩnh lại. Báo cảnh sát đi. Có chuyện gì chúng ta nói với cảnh sát. Quay lại đây. Cô làm gì vậy? Cô buông ra. Thanh Nhan. Vân Sâm. Sao anh lại ở đây? Đau, buông ta ra. Cô không sao chứ? Cẩn Đình. Lâu rồi không gặp. Bức tranh chúng tôi đã mua rồi. Mọi người, vừa rồi Lục tổng dặn tôi đã mua bức tranh rồi. Mọi người giải tán đi. Thanh Nhan, tôi đưa cô đi thay đồ. Sao anh lại ở đây? Đây là đối tác của tôi trong tiệc mừng thọ của Tưởng lão gia. Quý tổng và Tưởng thị hình như không có giao thiệp gì. Đúng là không có giao thiệp gì. Chỉ là nghe nói Thanh Nhan đã trở về nên lập tức đến gặp cô ấy. Trước mặt tôi muốn gặp riêng vợ tôi. Theo tôi được biết, Thanh Nhan rất muốn thoát khỏi anh và muốn ly hôn với anh. Tôi đương nhiên không thể bỏ qua cơ hội để theo đuổi cô ấy lại từ đầu. Thanh Nhan, em có bị thương không? Cố Thanh Nhan, cái tài quyến rũ của cô cũng ghê gớm thật đấy. Ngay cả quý tổng danh tiếng lẫy lừng Quý Vân Sâm cũng vì cô mà đứng ra bênh vực. Cô nói xem, cô có nhiều sự lựa chọn như vậy, tại sao cứ phải đeo bám? Cẩn Đình nhà tôi không buông. Cô ta lại đến gây chuyện rồi, chúng ta đi thôi. Sao hả? Ghen tị sao? Ghen tị với cái bản lĩnh hồ ly tinh của cô sao? Ninh tiểu thư, cô đừng nói Thanh Nhan như vậy. Cô là cái thá gì? Cô làm cái gì vậy? Đừng quá đáng. Chỉ là thứ giỏi nịnh hót, tưởng mình ghê gớm lắm sao? Cô nói xem cô là cái thá gì? Cô ăn phân sao? Miệng lại thối như vậy. Cô Ninh San San, cô quá đáng rồi. Em không sao chứ? Em không sao. Sao em lại tự ra ngoài? Hại anh tìm em ở trong đó cả buổi. Vợ tôi thì không cần làm phiền quý tổng chăm sóc. Vẫn là không làm phiền Lục tổng nữa. Chúng ta đi. Cố Thanh Nhan. Cố Thanh Nhan. Sao hả?
Quý Vân Sâm đã trở lại, nên không muốn nhìn thấy tôi nữa đúng không? Tôi còn chưa nói gì anh lại nói tôi trước rồi. Trước mặt anh có Ninh San San, đằng sau anh có Diệp Tử Yên. Sao hả? Đổi khẩu vị rồi sao? Thích làm chó liếm sao? Thích làm kẻ hèn hạ phải không? Cô muốn tôi tác thành cho cô và Quý Vân Sâm phải không? Anh ra ngoài lăng nhăng. Tôi không thể ra ngoài chơi bời được sao? Tại sao tôi lại tìm Ninh San San? Cô không biết sao? Tôi chỉ muốn, không phải là muốn làm tôi khó xử sao? Chúc mừng anh đã thành công. Thấy tôi thảm hại như vậy, nhục nhã như vậy, anh hài lòng rồi chứ? Sau này anh còn dám hôn tôi, hôn một lần tôi cắn một lần. Cô có bản lĩnh thì anh và Ninh San San chỉ là quan hệ hợp tác. Em không thích cô ta, sau này sẽ không để cô ta đến nữa, được chưa, Lục tổng? Anh đúng là đồ khốn mà. Anh thương xót cô ta sao? Anh yên tâm đi, tôi sẽ không trả thù cô ta đâu. Anh làm gì vậy? Bao nhiêu năm rồi, não chẳng thấy lớn, miệng thì ngày càng sắc bén. Bây giờ tôi không muốn cãi nhau với em, ai muốn cãi nhau với anh bị bệnh sao? Tối muộn còn đến dưới nhà tôi, cãi nhau với tôi. Đồ thần kinh. Cút. Chó giữ cửa, anh làm gì vậy? Ông chủ đã dặn dò, cấm cô ra vào. Lục thị tập đoàn, chúng tôi cũng chỉ làm theo lệnh. Cái gì? Cẩn Đình, bảo vệ ở cửa, hắn, sau này, nơi nào có tôi và Thanh Nhan thì cô không cần xuất hiện nữa, tại sao vậy? Cẩn Đình, em mới là vị hôn thê của anh mà, sao anh có thể đối xử với em như vậy? Ai hứa hôn với cô tìm người đó mà nói. Cẩn Đình ơi, anh sao vậy Cẩn Đình? Cẩn Đình, anh nghe em giải thích. Sau này em sẽ không bao giờ trêu chọc Cố Thanh Nhan nữa. Sau này em sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Cẩn Đình. Các người làm gì vậy? Cẩn Đình. Cẩn Đình. Cẩn Đình. Các người làm gì thế? Lục tổng, bọn họ đang... Các người là ai? Mau thả tôi ra, tôi cầu xin các người. Tối qua cô còn vanh váo lắm mà. Sao hả? Giờ lại sợ rồi sao? Các người là người của Cố Thanh Nhan. Tên của thần tượng nhà tôi mà cô cũng dám gọi. Lão đại, giữ mồm giữ miệng lại. Lộ rồi. Nào, vào ca. Cậu điên rồi sao? Loan tin ra ngoài là tôi đánh phụ nữ thì tôi còn mặt mũi nào nữa? Vậy thì phải làm sao bây giờ? Tôi sai rồi. Tôi sẽ không bao giờ chọc tức Cố Thanh Nhan nữa. Các người muốn làm gì? Nếu các người làm gì tôi, Ninh gia sẽ không bỏ qua cho các người đâu. Cô nói bậy bạ gì thế? Muốn chiếm lợi của mấy anh em chúng tôi sao? Cô cóc kẻ mà đòi ăn thịt Thiên Nga. Vậy anh muốn làm gì? Cố tổng, làm gì đấy? Tìm chỗ trốn thôi, Ninh gia sẽ tìm cô gây phiền phức đấy. Ý gì vậy? Xem hot sách đi. Là do tôi phóng đãng, không yêu thương chính mình, bỏ con nhiều lần. Lâm Thiên Vũ, tên đồng đội ngu ngốc này, giao Cố Thanh Nhan ra đây cho tôi. Làm cái gì vậy? Cố tổng, cô muốn ly hôn với tôi. Vậy cái khí thế oai phong lẫm liệt của cô đâu rồi? Bây giờ lại cầu xin tôi giúp cô sao? Ai cầu xin anh? Cố Thanh Nhan tôi không quen biết ai sao? Vậy bây giờ cô trốn ở chỗ tôi làm gì? Tôi đang bàn chuyện với anh đấy. Ra đi. Bọn họ không dám vào đâu. Lục tổng, bữa trưa của anh. Ngụy trợ lý, có ai nữa không? Không có.
Dưới lầu có mấy chục người đứng. Chúng tôi đang làm việc đây. Ngụy trợ lý, hôm qua tôi làm cố tổng sợ tiếng Á một cái. Cũng được chứ. Vậy tôi vẫn nên trốn thêm một lát. Ở công ty rất an toàn. Ăn cơm trước đã. Chỗ các người dọn dẹp không được tốt lắm. Sao mà săn? Không cần phiền đâu. Tôi tự làm được. Đã làm mẹ rồi mà. Vẫn còn kén ăn vậy sao? Anh thích ăn thì anh ăn đi. Thanh Nhan, năm đó tại sao em lại phóng hỏa đốt nhà? Đó là nơi chúng ta cùng nhau lớn lên mà. Lục gia chưa bao giờ coi em là người ngoài cả. 10 năm trước, thiếu gia, người phóng hỏa chắc hẳn là Thanh Nhan tiểu thư. Cô cầm cổ phần và tiền lương của Lục gia tôi. Chỉ đến đây để ngủ thôi sao? Coi như tôi xin nghỉ một ngày vậy. Cô đi đi. Người của Ninh gia đâu? Người của Ninh gia đều đi rồi. Nói sớm đi chứ. Cố Thanh Nhan, cô đã bám tôi cả buổi chiều rồi. Lỡ như người nhà của Ninh San San chặn ở cửa nhà thì sao? Tôi phải đảm bảo an toàn khi về nhà chứ. Tôi sẽ đưa tiền xe cho anh. Thôi khỏi, tôi không thiếu tiền. Vậy anh còn muốn gì nữa? Anh muốn gì? Tôi muốn em tránh xa Quý Vân Sâm ra. Giống như trước đây. Anh bị điên sao? Có phải anh sợ tôi cắm sừng anh không? Hay lắm, chúng ta ly hôn đi. Nếu cô đã thích anh ta đến vậy thì lúc trước đừng bày mưu tính kế gả cho tôi. Cô Lục tổng, cho dù tôi có ở bên anh ấy thì anh ấy cũng chỉ là nhặt giày rách của anh thôi. Anh không mất mặt. Cái miệng của cô. Tôi nói cho cô biết, Cố Thanh Nhan, chỉ với thái độ này của cô, cả đời này đừng hòng ly hôn. Còn muốn sánh cánh bay cao sao? Được, phụ nữ tốt không nên cãi nhau với đàn ông. Cứ chờ mà xem. Đi đâu? Sao không chạy nữa? Không muốn cãi nhau với anh. Tôi ngồi ghế sau. Anh buông tôi ra. Buông ra. Thiếu phu nhân, lão gia cho gọi cô về. Nhanh lên, nhanh về nhà cũ. Thiên Vũ xảy ra chuyện rồi. Thiên Vũ, không phải cậu đi công tác sao? Sao lại về nhanh vậy?
Lão gia, xem đi, con nói con vừa đi công tác về. Ông nội của Lục Cẩn Đình, Lục lão gia. Mà ông không tin. Cậu bớt cãi đi Lâm Thiên Vũ. Ngoài cậu ra, ai lại đi banh vực Cố Thanh Nhan, gọi là Nhan thần chứ? Hơn nữa những tin tức trên mạng này đều phát tán từ IP công ty của cậu. Được, coi như là tôi làm. Đó cũng là do cô ép. Nếu không phải cô tìm người bắt nạt Nhan thần, còn hắt nước bẩn lên người chị ấy, nếu tôi không dạy cho cô một bài học, thì làm sao tôi xứng làm huynh đệ tốt của chị ấy? Cậu vẫn còn banh vực cô ta, còn giúp cô ta nói dối. Chắc chắn là cô ta xúi giục. Lâm Thiên Vũ tôi có làm có chịu, tất cả đều là tôi làm. Sao nào? Muốn trả thù sao? Được thôi, vậy thì cô cũng quay video lại. Nào, bảo tôi nói gì tôi nói nấy. Ninh Mỹ Lan, mẹ của Ninh San San. Lục lão gia, tôi nể mặt ông nên mới không báo cảnh sát. Nếu cháu ngoại của ông vẫn giữ thái độ này thì chúng ta cũng không cần nói chuyện nữa. Vẫn còn không biết lỗi. Thiên Vũ, Thanh Nhan, hai đứa quỳ xuống cho ta. Lão gia, thật ra con cũng là vì Lục gia. Ninh San San thấy anh con thích Nhan thần, không nỡ ly hôn với chị ấy, vì muốn được danh chính ngôn thuận nên mới vu oan Nhan thần không đoan chính. Con phải giúp Nhan thần xả giận, giúp Lục gia xả giận chứ. Cậu nói bậy bạ gì đấy? Nếu Cẩn Đình không nỡ ly hôn với cô ta thì sao lại tìm tôi làm bạn nhảy trong bữa tiệc? Tìm cô làm bạn nhảy là vì anh tôi đang giận Nhan thần đấy. Người ta gọi là tình cảm vợ chồng. Cô hiểu cái quái gì? Cậu đang nói bậy cái gì vậy hả? Tôi nói sự thật. Vậy là do cậu làm. Đúng, là con đã làm. Lão Trần, lấy roi của ta lại đây. Ông nội, là Thiên Vũ không hiểu chuyện, nhưng cậu ấy cũng là vì Nhan thần. Chị làm gì vậy? Chị qua bên kia với anh của em đi. Da con dày thịt béo, đánh thế nào cũng được. Để con. Cậu im miệng. Chuyện này cậu làm vì tôi. Thanh Nhan, tránh ra. Thằng nhãi danh này. Ông nội, chuyện này là con bảo Thiên Vũ làm. Cẩn Đình ca, lúc em trói cô ta, anh ấy đã thấy em. Anh ấy nhận ra ta nên đã không ngăn cản. Mẹ, bọn họ đều đang bao che cho Cố Thanh Nhan. Mẹ phải làm chủ cho con. Xem ra Lục thị hoàn toàn không coi Ninh gia chúng tôi ra gì. Nếu đã như vậy, ta thấy sự hợp tác tiếp theo cũng không cần thiết phải tiếp tục nữa. Còn cả con nữa, đều lên thư phòng quỳ phạt cho ta. Đóng cửa tự kiểm điểm. Ông nội, Cẩn Đình, anh ấy đã lớn tuổi rồi, không thích hợp quỳ. Con và Thiên Vũ sẽ thay anh ấy quỳ. Tại sao chứ? Em có lương tâm không hả? Anh của em vừa mới cứu chúng ta đấy. Thay không thay? Thay. Ông nội, chúng con thay. Thay. Ở cùng nhau ngại quá đi mất. Hay là hai ta quỳ đi. Ninh tiểu thư, chuyện này Lâm thiếu nhất định sẽ công khai, bồi thường và xin lỗi, trả lại công bằng cho cô. Xin miễn tiễn khách. Hai vị đi thong thả. Mẹ, chuyện này không thể cứ bỏ qua như vậy được. Nóng vội làm gì? Cố Thanh Nhan đó chỉ là một cổ đông hữu danh vô thực. Con còn sợ không đối phó được với cô ta sao? Đi thôi. Gái bán hoa còn muốn lập đền thờ. Cẩn Đình, sao cô vẫn chưa đi? Em có một câu muốn nói rõ với anh. Quan hệ giữa Lâm Thiên Vũ và Cố Thanh Nhan không hề bình thường. Ai lại quan tâm đến chị dâu của mình đến mức độ này chứ? Đến cả quỳ phạt cũng muốn ở cùng nhau. Quan hệ giữa Lâm Thiên Vũ và Cố Thanh Nhan không hề bình thường. Ai lại quan tâm đến chị dâu của mình đến mức độ này chứ? Chị có đau không? Đừng nhúc nhích. Cười cái gì? Mặt mũi chị ra thế này mà còn cười được. Ta vừa mới nghĩ đến lúc nhỏ ông nội đánh em thành cái đầu heo. Vui lắm sao? Hồi nhỏ hai chúng ta chỉ có hai đứa mình bị đánh bị phạt. Anh của em lại không sao cả. Hai chúng ta lớn rồi, hai chúng ta vẫn còn quỳ ở đây chứ sao nữa.
Học sinh giỏi giang như anh của em sao có thể phạm lỗi như chúng ta được. Anh ấy ngày nào cũng có dáng vẻ trong sáng như trăng rằm. Nếu không, chị cũng sẽ không thích anh ấy. Bôi thuốc. Được. Lâm Thiên Vũ. Anh làm gì vậy? Em nói xem. Em nói này, em vừa mới. Anh đừng giận, đừng ghen. Em thề, em với Nhan Thần là tình chị em thuần khiết. Cho dù chị ấy đứng trần truồng trước mặt em cũng sẽ không có bất kỳ. Đầu tiên, tôi không có đứng trần truồng trước mặt cậu ấy. Thứ hai, tôi trần truồng mà cậu không có phản ứng. Đó là vấn đề của cậu. Cậu nên đi khám nam khoa xem sao. Chị nói gì vậy? Anh không cần qua đây, tôi tự đổ rồi. Đứng dậy. Anh làm gì vậy? Anh làm cái gì vậy? Thả bà đây xuống. Thả ra. Ai là bà đây? Anh có giỏi thì đá tôi một cái. Thiên Vũ. Thả tôi xuống. Anh thả tôi. Anh làm gì vậy? Đi tắm trước đi. Nhẹ thôi, đau. Xong rồi. Anh nhìn cái gì? Giả vờ cái gì? Đâu phải chưa từng thấy. Bây giờ mới biết xấu hổ sao? Lúc trước em chủ động, sao không biết xấu hổ? Anh làm gì vậy? Tôi cảnh cáo anh. Thiếu gia, người phóng hỏa có lẽ là Thanh Nhan tiểu thư. Cố Thanh Nhan, em có biết không, vụ cháy lớn 7 năm trước suýt chút nữa thiêu rụi cả nhà anh. Sao hả? Mặc quần vào rồi thì không nhận người nữa sao? Anh nói bậy gì thế? Tối qua tôi có làm gì anh đâu. Tự em xem đi. Em chắc chắn tối qua em không làm gì chứ? Chứng mộng du của em tự em không biết sao? Xin lỗi Lục tiên sinh, chúng ta nên giữ khoảng cách. Một câu xin lỗi là xong chuyện sao? Lục Cẩn Đình tôi dễ nói chuyện vậy sao? Anh muốn thế nào? Đây là nhà ông nội. Ông nội. Ông nội. Lúc đêm khuya em quấy rối tôi, không ngờ đây là nhà ông nội. Nếu anh dám làm gì tôi, ông nội sẽ không tha cho anh đâu. 30% cổ phần của anh cũng đừng hòng có được. Tôi đây là cho em cơ hội mẹ quý nhờ con. Anh có biết xấu hổ không? Ông nội không phải đã hứa với em rồi sao? Chỉ cần em sinh cho tôi một đứa con, 30% cổ phần còn lại ông ấy sẽ đều cho em. Sao anh biết? Chứ cổ phần của em từ đâu ra? Chẳng phải là đã hứa với ông nội nói em sẽ về nhà họ Lục sao? Chỉ là không biết 30% cổ phần còn lại em có năng lực lấy không? Tôi có năng lực hay không? Con trai tôi có thể chứng minh, nhưng anh có năng lực hay không? Tôi cũng không biết. Thử xem chẳng phải biết ngay sao? Không hay rồi, Diệp Tử Yên xảy ra chuyện rồi. Tôi qua đó ngay. Biến mất cả nửa ngày rồi. Người đâu? Diệp Tử Yên thật đáng thương. Mỗi ngày hầu hạ Lục tổng,
Sắp 30 rồi. Kết quả giữa đường lại xuất hiện Cố Thanh Nhan. Cô nghĩ nhiều quá rồi. Ông chủ và quản lý Diệp quan hệ rất tốt. Hôm nay cả ngày đều ở bệnh viện, bầu bạn với quản lý Diệp đó. Chào Cố tổng. Chào cái gì? Không biết mình nên làm gì sao? Bình hoa di động. Cũng không biết đang ra vẻ cái gì. Đúng đó. Ta nghe nói quản lý Diệp từng cứu Lục tổng một mạng. Lúc đó ở bệnh viện, mỗi ngày chăm sóc Lục tổng. Bao nhiêu năm tình cảm, sao có thể dễ dàng bị cướp mất như vậy? Ruột dính vào nhau, gây đau bụng. Hiện tại tình hình không nghiêm trọng nữa, nhập viện theo dõi trước. Cảm ơn bác sĩ. Không sao. Anh cũng nghe thấy rồi đó Cẩn Đình. Bác sĩ cũng nói không nghiêm trọng. Anh về công ty làm việc đi. Không sao. Anh ở đây với em. Em là vì cứu anh mới dẫn đến không thể sinh con. Cẩn Đình. Anh không cần vì chuyện này mà cảm thấy áy náy. Cho dù không có vụ cháy năm đó, em cũng chưa chắc đã sinh con. Anh đi làm việc đi. Dù sao thì sức khỏe bây giờ của em quan trọng hơn công việc. Anh ở đây với em, có anh bên cạnh thật tốt. Cẩn Đình. Em đừng nghĩ nhiều. Đây đều là những gì anh nên làm. Vụ cháy năm đó, Cẩn Đình. Hôm đó có phải anh nhìn nhầm không? Thanh Nhan thích anh nhiều năm như vậy, sao có thể hại anh? Tất cả bằng chứng đều chỉ về phía Cố Thanh Nhan. Thêm vào đó anh tận mắt chứng kiến cô ấy có thể chỉ là nhất thời kích động, không phải cố ý. Nhất thời kích động thì suýt nữa lấy mạng anh. Diệp Tử Yên, có người gửi hoa quả và hoa tới. Ai vậy? Là một cô gái rất xinh đẹp. Người ta đã đi rồi. Không phải Thanh Nhan chứ? Cô ấy sẽ không hiểu lầm chúng ta. Cẩn Đình. Cẩn Đình này, sao anh lại về rồi? Anh, sao anh lại tới đây? Em như vậy là không giữ được Lục Cẩn Đình đâu. Năm đó nếu em không lên kế hoạch cho vụ cháy này, hắn thậm chí sẽ không thèm nhìn em lấy một cái. Không liên quan đến anh. Anh ấy bị em lừa dối bao nhiêu năm nay. Vẫn luôn nghĩ rằng Thanh Nhan năm đó vì muốn chiếm đoạt tài sản của Lục gia đã tự tay phóng hỏa. Nhưng dù vậy, anh ấy vẫn không ly hôn với Thanh Nhan. Em thật sự cho rằng mình có cơ hội sao? Chỉ cần có thể ở bên cạnh anh ấy là đủ rồi. Nhưng trên đời làm gì có Diệp Tử Yên. Về nhà đi em gái. Mỗi ngày cũng đóng vai một người khác, em không mệt sao? Anh, nếu em làm lại Quý Vân Hy, anh nghĩ anh ấy còn nhận em ở lại công ty của anh ấy làm việc nữa không? Quý Vân Hy, em muốn làm gì thì tùy em. Nhưng nếu em dám làm bất cứ chuyện gì bất lợi cho Thanh Nhan, anh tuyệt đối không dung thứ. Yên tâm, em sẽ không làm vậy. Cố Thanh Nhan, em có phải đang ghen không? Nếu tôi nói đúng, Lục tổng sẽ nỡ bỏ mặc cô ấy sao? Em không cần phải nói bóng gió với tôi. Sự việc thật sự không như em nghĩ. Anh đang giải thích với tôi sao? Không cần thiết. Bây giờ tôi rốt cuộc đã hiểu tại sao anh không chịu ly hôn với tôi. Không gì khác ngoài việc cha mẹ anh không đồng ý cho Diệp Tử Yên bước vào cửa. Anh không muốn cô ấy khó xử ở Lục gia, đúng không? Em có thể đừng tự cho mình là đúng như vậy được không? Đúng, tôi tự cho mình là đúng. Nếu không phải tôi có thể nhẫn nhịn anh ở bên ngoài lăng nhăng mập mờ với người khác,
Thì anh cưới tôi làm gì? Tại sao anh? Lục Cẩn Đình, tôi phát hiện tôi thật sự càng ngày càng không hiểu anh. Hôm qua còn nâng niu tôi, hôm nay quay đầu lại tìm người tình của anh. Anh có phải nghĩ tôi là trẻ mồ côi, không ai chống lưng không? Lục Cẩn Đình, anh có thôi đi không hả? Còn bắt tôi xem hợp đồng. Cố tổng, đây là dự án hợp tác với Ninh Thị Tập đoàn. Từ giờ trở đi, dự án này do cô phụ trách. Là sếp nói, đây chẳng phải là dự án do Diệp Tử Yên phụ trách sao? Sao lại đẩy sang cho tôi chứ? Sáng nay quản lý Diệp. Sao em lại xuất viện rồi? Bác sĩ không phải dặn phải ở lại bệnh viện theo dõi sao? Bên Ninh Thị cần dự án gấp, em phải quay lại. Có việc gì mà họ không làm được chứ? Bên Ninh Thị phải có người chức cao đè xuống mới được. Chuyện Weibo lần trước, Ninh San San vẫn còn ghi hận đấy. Bên đó có đồng ý không? Ninh Thị Tập đoàn đã đồng ý rồi. Hơn nữa Ninh San San đã nói không chấp nhặt chuyện cũ. Mọi người tạm dừng công việc đang làm. Từ hôm nay, việc hợp tác giữa chúng ta và Ninh Thị Tập đoàn sẽ do tôi phụ trách. 1 tiếng nữa, gặp nhau tại phòng họp. Từ giờ trở đi, 2 người các cô không cần ở lại nhóm dự án nữa. Dựa vào cái gì chứ? Khoảng cách đến lúc cuộc họp bắt đầu đã qua 13 phút rồi. Vốn dĩ là giờ nghỉ trưa. Bình thường chúng tôi đến muộn một chút, quản lý Diệp cũng sẽ không nói gì chúng tôi. Đếm ngược còn 5 ngày. Hợp tác giữa chúng ta và Ninh Thị sắp phải giao cho bên A rồi. Tôi không muốn lãng phí thời gian vào mấy trò nhỏ nhặt của cô. Có thể làm thì làm, không làm được thì đi nộp đơn thôi việc. Tôi sẽ phê duyệt ngay lập tức. Thôi việc thì thôi việc. Một bình hoa di động, còn tưởng mình là tổng giám đốc sao? Chúng ta họp thôi. Cố tổng, tôi vừa bị tiêu chảy, sau này sẽ không bao giờ đến muộn nữa. Mời những người không liên quan rời khỏi. Tôi chỉ đến muộn vài phút, người phụ nữ đó đã đuổi tôi đi. Cô cũng thật là. 3 ngày nữa, dự án sẽ kết thúc. Sao cô không thể nhịn được chứ? 3 ngày. Đúng vậy. Ninh Thị nói là 3 ngày sau phải hợp nhất phương án của hai bên để nộp. Tôi chưa nói với các cô sao? Đã nói rồi. Là tôi quên mất. Cố Thanh Nhan, tôi xem 3 ngày nữa cô làm thế nào? 3 ngày sau. Lục tổng, còn 5 phút nữa, cuộc họp đánh giá của chúng ta sắp bắt đầu rồi. Đội của cậu đâu? May mà vẫn kịp. Cố tổng đâu? Tôi không biết. Lúc trưa tôi còn thấy cô ấy dẫn người của nhóm dự án đi ăn trưa. Tôi sợ không kịp nên tôi mang tài liệu lên trước. Cô ấy vẫn chưa đến. Xem ra năng lực làm việc của Cố Thanh Nhan cũng giống như nhân phẩm, đều không thể chấp nhận được. Uổng công tôi không so đo chuyện cũ, còn cho cô ta cơ hội này. Dự án quan trọng như vậy, Cố tổng lại không để tâm. Tôi thấy vẫn nên nhường ngôi cho người khác thì tốt hơn. Cố tổng ngày đêm sửa đổi phương án, chúng tôi đều nhìn thấy. Vậy sao? Vậy xem ra đúng là không làm ra được phương án nào tốt. Mất mặt nên không dám đến chứ gì. Ai nói tôi mất mặt không dám đến? Anh, tôi nói cô bị đuổi khỏi dự án rồi, sao còn ở lại công ty tăng ca? May mà Cố tổng cẩn thận, nếu không chúng tôi đều bị cô hại rồi. Tiểu Duy, lát nữa tự mình đến phòng nhân sự làm thủ tục thôi việc, sau đó về nhà chờ giấy triệu tập của tòa án đi. Cô ta không thể vanh váo được bao lâu nữa đâu. Cô yên tâm. Được rồi, thời gian cũng sắp hết rồi, chúng ta bắt đầu thôi. Trước tiên, tôi muốn giới thiệu với mọi người dự án hợp tác của chúng ta với tập đoàn Ninh Thị. Tiếp theo là bối cảnh dự án.
Chuyện gì vậy? Hệ thống bị nhiễm virus. Bây giờ toàn bộ sách dự án đều là mã lỗi. Cố Thanh Nhan, đây là dự án lớn nhất trong mười mấy năm nay của toàn thành phố. Cô ngay cả tài liệu dự án cũng không giữ được. Chúng tôi không thể dung túng cô sai lầm cấp thấp như vậy. Ninh tổng, cho chúng tôi một ngày. Hôm sau chúng tôi nhất định sẽ. Một ngày. Lỡ như cuối cùng xảy ra sai sót, Lục Thị chịu toàn bộ trách nhiệm sao? Ban thẩm định tôi đều mời đến rồi. Vậy thì vừa hay. Tôi thích chuẩn bị hai phương án. Cảm ơn mọi người. Chuyện hôm nay anh nhất định sẽ trả lại cho em một sự công bằng. Không cần. Từ khi Ninh tiểu thư nói không tính toán chuyện cũ, tôi đã đề phòng rồi. Không ngờ chỉ có vậy thôi. Ban thẩm định dự kiến rất tốt. Tối nay chúng ta tổ chức tiệc ăn mừng. Cố tổng, Lục tổng, nể mặt. Được thôi. Nhưng mà đây đều là công lao của mọi người. Cùng đi đi. Đi. Alo, giúp tôi tìm một người. Đúng, có tiền án càng tốt. Cố Thanh Nhan, là cô ép tôi. Không ngờ Lục tổng trình độ cao như vậy, thật sự nằm ngoài dự đoán. Nhân tài của Lục Thị chúng tôi tất nhiên sẽ không để mọi người thất vọng. Ông chủ, tra được ghi chép chuyển khoản của Ninh tiểu thư cho nhân viên của dự án. Ninh tổng đây là muốn mua cổ phần của Lục Thị. Cậu có ý gì? Các người cố ý muốn để Cố Thanh Nhan mất mặt trong cuộc họp quan trọng như vậy. Chẳng phải là muốn để cô ấy hoàn toàn mất quyền lên tiếng ở Lục Thị để mua cổ phần của cô ấy sao? Không thể là vì trò hề vặt vãnh của ái nữ nhà bà mà không tiếc lấy tài chính của dự án hợp tác mạo hiểm sao? Lục tổng nói đùa rồi. Chúng tôi làm sao có thể để Cố tổng mất mặt chứ? Tốt nhất là vậy. Xin lỗi. Sao lại bất cẩn vậy chứ? Không sao. Tôi đi thay đồ là được. Được, vậy tôi dẫn cô đi. Nhân viên phục vụ đã dẫn người qua rồi. Là loại nào? Yên tâm đi. Chắc chắn là loại mà cả đời này anh cũng không được nếm thử. Anh cứ chờ đi. Phòng nghỉ của chúng tôi đều có lễ phục dự phòng ngay phía trước. Mời đi lối này. Không cần. Tôi có đồ trong xe. Anh dẫn tôi đến bãi đậu xe là được. Ngay phía trước, rất gần. Cố Thanh Nhan đâu? Cô ấy đi đâu rồi? Cô ấy đi thay đồ rồi. Bao lâu rồi? Hình như đi khá lâu rồi. Không ổn. Được. Trước tiên đưa khách hàng đến phòng họp đã. Quý tổng, xe của anh đến rồi. Nhận được hàng rồi chứ? Nhận được rồi. Đây. Đúng là cực phẩm nhân gian. Tiếp đãi cô ta cho tốt. Tôi sẽ xử lý camera giám sát. Từ giờ trở đi chúng ta đừng liên lạc nữa. Được. Được thôi. Ai vậy? Cô gái lúc nãy là chuyện gì? Để tôi ngủ với cô ta. Dám đánh tôi?
Thanh Nhan, tỉnh dậy. Đừng sợ, là anh. Quý Vân Sâm, là anh. Đừng sợ. Không sao rồi. Đừng sợ. Không sao rồi. Xin lỗi. Đúng rồi, học trưởng. Sao học trưởng biết tôi ở đó? Còn không biết, nhưng lại cảm thấy nên đến đó xem sao. Có lẽ là định mệnh, nên anh nhất định phải bảo vệ em, học trưởng. Cảm ơn anh. The film was translated and narrated by M Media. Ông chủ, phu nhân đã trả lời rồi. Quay về thôi. Thanh Nhan, anh còn có khách hàng phải gặp, anh không tiễn em nữa. Cảm ơn. Không có chi. Hôm nay em muốn nói với anh bao nhiêu lần cảm ơn nữa đây. Thật ra tâm ý của anh em vẫn luôn biết. Vì vậy anh mong em sau này đừng khách sáo như vậy nữa. Học trưởng, tôi về trước đây. Được. Nghỉ ngơi cho tốt, đừng nghĩ gì cả. Quý Vân Sâm, đó là vợ tôi đấy. Ngay cả sự an toàn của cô ấy mà anh cũng không đảm bảo được. Anh có tư cách gì mà nói với tôi những lời này? Ý anh là gì? Thanh Nhan làm sao vậy? Ý tôi là gì sao? Cô ấy biến mất ở buổi tiệc rượu lâu như vậy mà anh không hỏi han gì cả. Anh còn hỏi ý tôi là gì? Lục Cẩn Đình, anh đúng là một người chồng tốt. Ngụy Phàm, cho người canh chừng phòng giám sát, không được để người ta giở trò, không cho phép bất cứ ai rời khỏi khách sạn. Các người làm gì vậy? Đây là khu vực giám sát quan trọng, anh xông vào tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Mọi người bình tĩnh, mọi người sắp có thể đi rồi. Mẹ. Con. Tên đó đã thành công chưa? Con tiện nhân đó may mắn thoát được. Sao ta lại sinh ra một đứa ngu ngốc như con chứ? Nếu con cho cô ta một bài học thì cũng thôi đi. Sao con dám làm chuyện như vậy ở địa bàn của Lục Cẩn Đình? Con. Những người khác có thể đi, hai người ở lại. Mẹ. Quỳ xuống. Mẹ. Người mà Ninh tiểu thư nên quỳ xuống xin lỗi là Cố Thanh Nhan. Lục tổng bớt giận. Hôm sau tôi sẽ đưa nó ra nước ngoài. Sau này nó sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt Lục tổng và Cố tổng nữa. Mẹ, im miệng. Xem ra Ninh tiểu thư không cho rằng mình sai. Ninh thị và Lục thị sắp hợp tác. Một khi dự án này thành công thì địa vị của Lục thị sẽ không thể lay chuyển. Bây giờ vì một chuyện nhỏ nhặt làm âm ĩ đến mức này thật khó coi. Có lợi ích gì cho Lục tổng? Chuyện nhỏ. Nếu thành công của Lục thị cần người phụ nữ của tôi phải chịu uất ức, thì dù công ty có lớn đến đâu, Lục Cẩn Đình tôi cũng không xứng làm đàn ông của Cố Thanh Nhan. Nghe ý của Lục tổng là chuyện này không thể bỏ qua được. Không chỉ Ninh San San phải vào tù, mà Ninh thị tôi cũng sẽ không bỏ qua. Lục Cẩn Đình, cậu. Sao? Cháu dâu của ta đâu? Bố làm sao vậy? Mẹ của Lục Cẩn Đình, Lâm Cẩm Vân. Có phải thằng nhãi danh Cẩn Đình chọc giận Thanh Nhan bỏ đi rồi không? Ông nội,
Thanh Nhan đến rồi. Ông nội, có chỗ nào không khỏe không? Cái mạng già này của ta, khi nào được chứng kiến đám cưới của hai đứa, ta cũng nhắm mắt xuôi tay được. Ông nội, chúng cháu đã cưới rồi ông nội, phải không? Ta đúng là lão già lú lẫn rồi. Vậy nếu cho ta một đứa chắt đích tôn, ta cũng nhắm mắt xuôi tay rồi. Ông nội, chúng cháu, dạo này chúng cháu đang bàn chuyện này. Tối nay chúng ta cố gắng thêm chút nữa, chủ động lên một chút. Chuyện này, Thanh Nhan, ông cụ bị ngã vỡ đầu. Trí nhớ của ông ấy dừng lại ở khoảng thời gian trước và sau khi hai đứa cưới nhau. Con có thể nhìn ra điều này. Bác sĩ nói sao? Bác sĩ nói tạm thời không có vấn đề gì nghiêm trọng. Nhưng ông cụ nhớ con lắm. Có phải con nên về nhà cũ để bầu bạn với ông ấy không? Đúng vậy, nên làm vậy. Lần này con về sẽ ở bên ông nội thật lâu. Vậy con về với Cẩn Đình luôn đi. Mẹ của Ninh San San là bạn học của ta. Bà ấy cứ nằng nặc đòi, nói muốn làm quen với ta. Ta mới giới thiệu Cẩn Đình cho bà ấy. Ta nói cho con biết, Cẩn Đình chẳng thích con gái của bà ấy đâu. Yên tâm đi, mẹ. Con đã có con rồi. Là cháu nội của mẹ sao? Không phải con của Cẩn Đình. Người xấu. Cái tính nóng nảy của con trai em rốt cuộc là giống ai vậy? Dù sao cũng không giống anh. Mẹ không chấp nhận Tử Hiên sao? Thật sự phải về nhà cũ sao? Ông nội ngày nào cũng đòi gặp em. Mẹ đã chịu thua rồi. Được rồi, em đi đón Tử Hiên đây. Anh đã đón Tử Hiên rồi. Vậy thì gặp ở nhà cũ. Đều là đàn ông cả. Chúng ta nói chuyện cho rõ ràng. Hôm đó con thấy ta đang bắt nạt mẹ con. Đó chỉ là bề ngoài thôi. Thực ra là mẹ con đang bắt nạt ta. Đi biệt tâm 4 năm, về lại còn tặng ta một món quà hậu hĩnh như vậy. Thật là tàn nhẫn. Bảo bối, vào thôi. Cháu chắt của ta sao vẫn chưa tới? The film was translated and narrated Ông nội, by M Media. chắt đích tôn của ta đâu? Cháu cưng của ta đâu? Chắt đích tôn của ta, cháu cưng của ta, thật ngoan ngoãn. Anh làm cha nuôi mà còn không thấy ngại. Em ngại cái gì? Lão Trần, đây là biệt thự, căn hộ cao cấp, còn có cả trang viên nữa. Muốn ở đâu thì ở. Ông nội, nó còn nhỏ, cái này quá quý giá. Lão gia đã nói rồi, cứ gửi ở chỗ cháu. Đợi cậu chủ nhỏ đủ 18 tuổi rồi đưa cho nó cái này, cái thẻ này. Ông cũng không biết con thích xe gì. Mật khẩu 6 số 6, không giới hạn, muốn mua gì thì mua. Ông, nó còn nhỏ mà. Giá như lúc trước con đối xử tốt với Thanh Nhan hơn một chút, đứa nhỏ này sẽ mang họ Lục rồi. Tạo nghiệp. Thanh Nhan tiểu thư cũng thật là. Ông bà đối xử với cô ấy như con gái ruột. Mới mấy năm chứ lại cắm cho thiếu gia một cái sừng to tướng như vậy. Đó là do Cẩn Đình có lỗi trước, không trách Thanh Nhan được. Nó là đứa trẻ tôi nuôi lớn. Phẩm hạnh ra sao tôi rõ nhất. Sau này những lời này đừng nói ở đây nữa. Vâng. Cẩn Đình miệng nói không thích Thanh Nhan, nhưng vẫn không chấp nhận người khác, còn không chịu ly hôn. Việc cấp bách hiện nay vẫn phải giữ Thanh Nhan lại. Nhanh lên, gọi tất cả người làm. Cô làm gì vậy?
Thanh Nhan tiểu thư, là phu nhân nói, thiếu người, lão gia hiện đang bệnh, ban đêm cần người hầu chăm sóc, cho nên mới bảo tất cả người làm chúng tôi đều ở lại nhà cũ. Phòng người làm chỉ có bấy nhiêu. Phu nhân thương chúng tôi nên cho chúng tôi ở những phòng còn lại này. Mẹ ơi, con buồn ngủ. Vậy chúng ta đi thôi. Vịt con bơi bơi là tìm thấy mẹ rồi. Tôi ngủ sofa, anh và con trai ngủ trên giường. Ý gì vậy? Ý của nó là anh là đàn ông nên nhường trẻ con và phụ nữ. Anh ngủ sofa đi. Sao lớn thế này rồi mà vẫn chưa biết nói hả? Nó không muốn nói. Là không muốn nói hay là không biết nói vậy? Đồ ngốc. Chú mới là đồ ngốc. Mau lên giường ngủ đi, không thì ngủ sofa với mẹ con. Giỏi thật đấy, so đo với một đứa trẻ con. Đi thôi, bảo bối, đi ngủ thôi. Mười năm trước. Không ngủ được sao? Không có, ra ngoài đi dạo. Tôi về nghỉ ngơi trước. Không phải cô không ngủ được sao? Trốn tôi sao? Còn nhớ cái này không? Cố Thanh Nhan, em gài tôi bao nhiêu lần rồi? Cô muốn xỏ lỗ tai, liên quan gì đến tôi? Tôi sợ đau. Cô sợ đau mà lại lấy tôi làm thí nghiệm. Không sao đâu, ráng chịu một chút là xong ngay. Kết quả là làm tôi chảy máu, rồi tự làm mình sợ. Lục Cẩn Đình, lỗ tai của anh bít lại rồi. Không biết, em xem thử đi. Hình như là hết rồi. Vậy thì đeo thử xem. Có đau không? Cũng được. Vậy em dùng sức đây. Vào rồi. Có đau không? Đẹp thật đấy. Trẻ ra mấy tuổi. Không nghiêm nghị như vậy nữa. Thật sao? Con trai hình như sắp dậy rồi. Em đi xem sao. Mới có mấy năm thôi mà lại cắm cho thiếu gia một cái sừng to tướng như vậy. Ông nội, nó còn nhỏ mà. Trời đất ơi. Thanh Nhan, bất kể người phóng hỏa 7 năm trước có phải là em hay không cũng không quan trọng nữa. Chúng ta có thể bắt đầu lại không? Cẩn Đình, mẹ. Hiên Hiên, liệu có phải là con trai của con không? Con đã điều tra rồi. Con điều tra cái gì? Con đã xét nghiệm DNA chưa? Liệu có phải Thanh Nhan sợ con tranh giành con với nó, cố tình bịa ra một câu chuyện để lừa gạt chúng ta không? Nó thích con nhiều năm như vậy, làm sao có thể vừa ra nước ngoài liền thay lòng đổi dạ chứ?
Đừng nói với mẹ con với cô ấy không có chuyện gì xảy ra nhé. Ngay trước khi Thanh Nhan đi, mẹ đã bỏ thuốc con mà. Mẹ còn giấu nó, bảo nó đến khách sạn tìm con. Con không thể nào giữ được mình đâu. Lần đó là mẹ bỏ thuốc sao? Con nói cái gì vậy? Sợ Thanh Nhan không nghe thấy sao? Nếu con sinh cho mẹ một đứa cháu trai thì mẹ còn lâu mới quan tâm đến con. Con cho cô ấy uống thuốc tránh thai nên không thể nào là con của con. Khó trách Thanh Nhan lại bỏ đi. Đúng không phải là người. Thuốc tránh thai không có hiệu quả tuyệt đối. Con đi điều tra cho rõ đi. Lại là cái bộ mặt đó, thật phiền phức. Đi. Xuống đây. Con trai đang ngủ. Anh có vấn đề hả? Thuốc không phải em bỏ. Tại sao không giải thích? Thuốc gì? Nếu em nói ra, anh sẽ không cho em uống viên thuốc tránh thai đó sao? Anh chỉ nghĩ em đang thoái thác trách nhiệm. Hơn nữa, người chịu tiếng xấu là em. Anh đang giận cái gì? Tử Hiên rốt cuộc có phải con anh không? Anh thấy chưa? Anh đến tìm em căn bản không phải là để giải thích hiểu lầm năm đó, cũng không phải để xin lỗi em. Anh chỉ muốn biết con trai có phải con của anh không? Đừng đánh trống lảng. Trả lời anh. Không phải. Không tin thì anh ra nước ngoài mà điều tra. Không cần phiền phức vậy. Xét nghiệm ADN là biết ngay. Đi thì đi. Cháu trai, nào, ăn nhiều một chút. Như vậy mới cao lớn được. Ăn thêm chút nữa đi. Bảo bối, nào, ăn cái này đi. Cảm ơn bà. Được, ăn nhiều nhiều, ngoan lắm. Con no rồi. Nhan thần, ở đây này. Anh trai cậu không biết bị thần kinh gì nữa. Trước đây anh ấy chưa từng nghi ngờ. Bình tĩnh. Em đã tìm được một người giúp đỡ, chắc chắn có thể dàn xếp được. Hơn nữa không để anh trai em phát hiện. Ai vậy? Ở đây. Cậu không muốn sống sao? Cậu tìm anh ta làm gì? Chị không thực sự nghĩ rằng em có thể giúp chị dàn xếp được chứ. Em có bao nhiêu năng lực, chị không phải là không biết rõ trong lòng. Sao vậy? Không sao, chuyện là tôi còn có việc. Hai người cứ nói chuyện trước đi, tôi còn... Thanh Nhan. Thấy anh liền chạy sao? Ngồi đi. Chuyện nghiêm trọng lắm sao? Trông em khó mở lời như vậy. Là Thiên Vũ làm quá lên thôi. Em tự mình có thể giải quyết. Thật ra anh chỉ muốn giúp em. Vì vậy em không cần có bất kỳ gánh nặng tâm lý nào. Học trưởng, cảm ơn anh. Chuyện này em không muốn làm phiền anh. The film was translated and narrated by M Media. Lần trước ở khách sạn anh đã chụp được Quý Vân Sâm ôm một cô gái. Hôm nay tôi cuối cùng cũng chụp được mặt chính diện rồi. Nói chuyện thế nào rồi? Cậu hại tôi rồi. Thái tử Gia Quý Thị hẹn hò với một cô gái bí ẩn. Hai người sắp cưới rồi. Đây chẳng phải là phu nhân sao? Sao vậy? Cậu hại tôi rồi đấy. Sao vậy? Tự cậu xem đi. Chị xem này, bù xù như vậy ai nhận ra được chứ? Bình tĩnh. Chị xem, chị vừa gặp rắc rối, anh ấy lập tức tới ngay. Hay là cân nhắc một chút đi. Cậu thích thì cậu cứ nhào vào đi. Nếu tôi cân nhắc thì lúc đó tôi đã chọn anh ấy rồi. Có phải anh trai em gần đây đối xử với chị quá tốt nên lại mềm lòng rồi? Tên khốn đó ở bên ngoài lăng nhăng chơi hoa gẹo nguyệt. Anh ta giây trước còn nói với Diệp Tử Yên rằng anh sẽ yêu em cả đời, rồi sau đó quay sang nói với tôi lời ngon tiếng ngọt. Tôi thấy chính là anh ta nghĩ con trai là con của anh ta.
Con trai đâu? Con trai đi dạo với bà nội. Cái miệng này của cậu, giữ mồm giữ miệng một chút đi. Đừng để kết quả DNA chưa ra mà cậu đã nói ra rồi. Nhớ kỹ đó. Anh làm gì vậy? Anh bị bệnh sao? Tối muộn rồi không ngủ. Tự xem đi. Hôm nay không giải thích rõ ràng chuyện này thì đừng hòng ra khỏi cửa này. Những bức ảnh này đều là giả. Nếu không tin thì anh có thể đi hỏi Thiên Vũ. Em nghĩ tôi sẽ tin cậu ta sao? Anh không tin cậu ấy sao? Mà là anh không tin tôi. Nếu đã như vậy, chúng ta ly hôn. Vội vàng ly hôn tìm Quý Vân Sâm. Có phải là tôi đã lâu chưa chạm vào em, đúng không? Anh. Đúng, tôi cô đơn. Bây giờ ở ngoài, tôi không chỉ có Quý Vân Sâm, tôi còn bao cả 18 người mẫu nam. Sao nào? Anh muốn làm người thứ 20 sao? Em, tôi lười để ý đến em. Đã muốn làm quý phu nhân đến vậy thì hãy nhả hết cổ phần của Lục Thị ra hết đi. Tôi đã nói rồi, ly hôn. Tiền của Lục Thị tôi sẽ không lấy một xu nào. Ngụy Phàm mang tất cả các hợp đồng mà Cố Thanh Nhan đã ký đến văn phòng của tôi. Mảnh đất này là do Cố Thanh Nhan thương lượng mà có được. Đúng vậy, đây là hợp đồng mà Cố tổng đã ký tuần trước. Gửi những thứ này cho các cổ đông, triệu tập cuộc họp cổ đông. Ngài định bắt cô ta nhả hết cổ phần ra. Chờ chút nữa họp. Các người cũng đừng có nhát gan. Hãy hạ cái bình hoa rỗng toét kia xuống cho tôi. Nếu cô ta cứ tiếp tục ở lại như thế này, cuối năm nay chúng ta đừng hòng được chia cổ tức. Chẳng phải là do lão hội đồng quản trị chống lưng cho cô ta sao? Đưa cổ phiếu cho cô ta, vậy mà lại trốn ra nước ngoài rồi. Phải đó, con hồ ly tinh này cũng thật không đơn giản. Các người đang nói nhăng nói cuội gì thế? Theo điều 246 Bộ luật hình sự nước ta, người nào bịa đặt sự thật vu khống người khác sẽ bị coi là phạm tội vu khống, phạt tù có thời hạn dưới 3 năm, quản chế hoặc giam giữ. Về nhà đợi giấy triệu tập của tòa án đi. Con nhỏ này. Mọi người đã đến đông đủ chưa? Đủ rồi. Họp thôi. Tôi chỉ muốn biết mảnh đất này là ai mua. Cứ để cô ta tự chịu trách nhiệm, cầm cổ phần thế chấp. Đúng đó, 300 tỷ mua một mảnh đất hoang ở khu Tây. Khu Tây bao nhiêu năm nữa mới được khai phá. Việc này sẽ ảnh hưởng đến cổ tức của bao nhiêu người chúng ta. Cố tổng, cổ đông Lục Thị Trương Hâm, cô là phụ nữ thì nên về nhà tìm đàn ông mà lấy chồng. Ở nhà nội trợ đi. Công ty đâu phải do cô gây dựng nên. Cô căn bản là chẳng hiểu gì cả. Bỏ ra 300 tỷ để mua một mảnh đất không phải là bỏ ra 30 vạn để mua một cái túi xách, bỏ ra 3 triệu mua một bộ quần áo đơn giản như vậy. Cố tổng, nếu cô không gánh vác nổi trách nhiệm rủi ro này, có thể đem cổ phần của cô thế chấp cho tôi. Lục tổng, toán tính của anh cũng hay đấy. Nhưng mà vừa mới nãy thôi, 300 tỷ này đã tăng không chỉ gấp 10 lần. Tôi nói này Cố tổng, tôi thấy cô cũng chưa ngủ. Sao lại nằm mơ rồi? 5 năm trước, tỉnh đã công bố một thông báo về việc phát triển khu công nghệ cao. Tài liệu này là sau khi tôi và Lục Thị làm mô hình tính toán. Nếu các vị có hứng thú, có thể xem qua. Nếu không tôi còn tưởng cô đang nằm mơ đấy. Nhiều công ty như vậy đều đặt cược vào khu đất này. Sao cô biết chắc như vậy? Trúng thầu rồi, khu Tây trúng thầu rồi. Không ngờ lại là khu ít được coi trọng nhất. Khu Tây trúng thầu rồi kìa. Vậy chẳng phải toàn bộ việc xây dựng khu công nghệ cao đều do Lục Thị chúng ta dẫn đầu sao? Không phải dự đoán tháng sau mới công bố sao? Xin lỗi Lục tổng, mô hình của chúng tôi không có số liệu chính xác mà ngài vừa gửi. Bây giờ dù có 3.000 tỷ
cũng chẳng giành được quyền lên tiếng ở khu Tây. Cô gái này còn trẻ, mà cũng có chút bản lĩnh đấy chứ. Tôi đã gửi kế hoạch cho mọi người rồi. Mong mọi người toàn tâm toàn ý với công việc. Tuy nhiên, gần đây tôi phát hiện tình hình tài chính của công ty có vấn đề rất lớn. Bộ phận tài chính của chi nhánh Hải Mậu đã làm rất nhiều sổ sách giả. Tôi tin rằng nếu không có chỉ thị của Tổng Giám đốc thì kế toán không thể làm ra chuyện như vậy. Tôi đau bụng, đi vệ sinh một lát. Trương Tổng, chủ tịch của chi nhánh Hải Mậu, là con trai ông phải không? Cố Tổng, là tôi dạy con không nghiêm. Mấy khoản ở Hải Mậu tôi sẽ tự bù vào. Cô xem, có thể tha cho tôi một lần không? Chuyện này tôi là phụ nữ, nói không có trọng lượng. Ông phải hỏi Lục Tổng. Cho dù cô có khoanh đúng khu đất khu Tây thì cô cũng không thể nào đoán trước được hôm nay mới có thông báo. Tin tức ở đâu ra vậy? Có phải do Quý Vân Sâm đưa cho không? Lục Tổng, bây giờ cả công ty đều chỉ nghĩ đến chuyện kiếm tiền. Chỉ có anh còn ở đây ủy mị. Anh có bị bệnh không vậy? Cô dùng gì để giao dịch với anh ta? Tôi đang tính toán gì? Anh còn không rõ sao? Ly hôn, soán vị, tài sản nhà họ Lục. Anh nghĩ tôi dùng điều kiện nào để giao dịch với anh ta? Cố Thanh Nhan, trước đây cô không phải như vậy. Trước đây tôi thế nào? Tôi không nhớ nữa. Dã tâm của tôi chẳng phải anh vẫn luôn biết rõ sao? Cố Tổng, Trương Thế Khôn, con trai của Trương Hâm, ở lại nói chuyện đi. Tiểu Trương Tổng, hôm nay tôi đã tan làm rồi. Có chuyện gì thì ngày mai đến công ty nói. Tôi cho cô đi rồi sao? Nghe ba tôi nói cô rất giỏi tính toán. Vậy thì cô đến dạy tôi làm thế nào để tính sổ với kẻ hãm hại tôi. Trương Thế Khôn, anh làm gì vậy? Buông ra. Tôi cảnh cáo anh, tôi là cổ đông lớn thứ hai của Lục Thị, cũng là người anh không thể chọc vào. Thư giãn đi. Tôi chỉ đến để thảo luận với cô về công việc thôi. Cô thiết lập uy tín, tôi gặp xui xẻo, tôi thành kẻ thất nghiệp rồi. Vậy thì cô phải chịu trách nhiệm với tôi. Cho nên tôi định trước khi tìm việc sẽ học hỏi cô một chút. Tôi thấy sổ sách của Hải Mậu này là không có vấn đề gì. Nếu cô thấy có vấn đề thì cô cứ dạy tôi, cho đến khi nào sổ sách này không còn vấn đề nữa. Lục Tổng, chuyện của Hải Mậu chắc chắn là không báo cảnh sát sao? Chuyện sổ sách giả tôi đã biết từ 2 năm trước rồi. Tên họ Trương kia giữ lại vẫn còn có ích. Cứ để đó đã. Cẩn Đình, sắp 12 giờ rồi, con với Thanh Nhan lại không về, cũng không gọi điện báo một tiếng. Thanh Nhan cũng không bắt máy. Con tăng ca thì cũng thôi đi, đừng có giày vò con gái mẹ. Con biết rồi, tí nữa con gọi lại. Cố Thanh Nhan vẫn chưa tan làm sao? Cố Tổng đã về từ sớm rồi. Đi hỏi Lâm Thiên Vũ xem. Khoan đã, nếu không ở chỗ Lâm Thiên Vũ thì điều tra hành tung của Quý Vân Sâm. Sếp, Quý Tổng tối nay đột nhiên đến Giang Thành, dẫn theo một cô gái. Nghe nói không phải nhân viên, nhưng chúng tôi vẫn chưa chắc chắn thân phận của cô gái đó. Cố Tổng quả nhiên lợi hại, mới có một đêm đã làm rõ sổ sách rồi. Tôi về công ty trước đây. Nếu không thì chuyện này tôi cũng không giúp được. Cố gắng khiến tôi quay về công ty, nếu không tôi cũng không biết mình còn sẽ làm ra chuyện gì nữa. Sếp, Quý Tổng vừa mới quay về tập đoàn Quý Thị rồi. Cố Thanh Nhan đâu? Vẫn chưa đến công ty. Cô gái đó chưa chắc đã là Cố Tổng. Tôi sẽ điều tra kỹ lại. Làm gì đấy? Tối qua đi đâu? Liên quan gì đến anh?
Cô đúng là không biết xấu hổ. Vì một đêm xuân mà đi với hắn đến Giang Thành suốt đêm. Cả chút thời gian này cô cũng cố tranh thủ nữa. Giả vờ cái gì? Cả đêm không thấy mặt mũi đâu. Chẳng phải là đi với Quý Vân Sâm rồi ngủ với nhau sao? Được, nếu anh đã muốn tôi như vậy thì chúng ta ly hôn đi. Nếu không chỉ cần tôi ở ngoài sẽ có vô số Quý Vân Sâm khác. Được, tôi muốn xem cô còn có trò gì nữa. Thanh Nhan. Cố Thanh Nhan, bản báo cáo bệnh viện Long Hoa, Cố tiểu thư bị suy dinh dưỡng cộng thêm làm việc quá sức dẫn đến hôn mê. Trước tiên cứ để cô ấy nằm viện theo dõi. Vậy cô ấy khi nào thì tỉnh? Cứ để cô ấy ngủ thêm đi. Cô ấy cần nghỉ ngơi. Cảm ơn bác sĩ. Anh đến đây làm gì? Tôi đến tìm Thanh Nhan. Nghe nói cô ấy bị bệnh nên đến thăm. Tối qua không phải còn ở bên nhau sao? Tình cảm sâu đậm quá nhỉ? Thời gian tôi quen biết Thanh Nhan không ngắn hơn anh đâu. Cô ấy bị ốm, tôi đến thăm. Cũng là chuyện thường tình. Thời gian Quý tổng tiếp quản Quý thị cũng không ngắn. Nhiều dự án như vậy đang bị kẹt trong tay, không có tiến triển. Anh không sợ dự án thất bại sao? Chuyện của công ty tôi là do anh giở trò quỷ. Tránh xa Cố Thanh Nhan ra. Nếu không, anh gánh không nổi hậu quả đâu. Lục Cẩn Đình, anh sợ rồi. Anh biết Thanh Nhan sẽ không chọn anh nữa. Còn về hậu quả, anh có thể thử. Chuyện vợ chồng chúng tôi không cần anh bận tâm. Quý tổng vẫn nên lo cho mình thì hơn. Cố Thanh Nhan, em làm gì muốn tài sản Lục gia? Em đây là muốn mạng của tôi. Mệt rồi. Bác sĩ nói cô làm việc quá sức. Xem ra Quý tổng đối với cô cũng chỉ có vậy, cả thân thể cũng lười chăm sóc. Dù sao cũng là vợ người ta, cần gì phải thương hoa tiếc ngọc như vậy. Cố Thanh Nhan. Bà nội, bà xem đi, mẹ và chú vẫn không chịu nói chuyện tử tế. Con cũng không muốn nói nữa. Thanh Nhan, Hiên Hiên hơi lo cho con, nên dẫn thằng bé đến thăm con. Mẹ, con lo cho mẹ sao? Mẹ không sao, sẽ sớm khỏi thôi. Thanh Nhan, ăn cơm thôi. Theo lời Cẩn Đình dặn dò, bát lớn, dinh dưỡng cân bằng, lại không được bỏ rau mùi. Ăn nhanh đi. Cháu cưng, chúng ta để mẹ nghỉ ngơi cho khỏe được không? Hôm sau lại đến, được không? Nào, bà nội dẫn con về trước nhé. Bác sĩ nói cô bị suy dinh dưỡng. Anh là muốn tôi mất hay là muốn tôi sống đây? Lời này tôi nên hỏi cô mới đúng. Đánh một cái tát cho một viên kẹo, thú vị lắm sao? Đúng vậy. Không bồi bổ sức khỏe thì làm sao đấu với tôi tiếp? Lục Cẩn Đình, cả Hiên Hiên cũng biết nói chuyện tử tế, còn anh thì sao? Tôi muốn dọn ra khỏi nhà cũ, lần trước dọn về ở là vì ông nội bị bệnh. Bây giờ ông nội đã khỏe rồi. Tôi không muốn lừa ông, càng không thể cho đứa chất mà ông mong muốn. Cố Thanh Nhan, lui ngàn vạn bước mà nói, anh cũng không muốn tôi sinh con mà. Sao cô biết tôi không muốn? Anh không sợ tôi lợi dụng con, dành gia sản Lục gia với anh sao? Cố Thanh Nhan, cô có sinh con không? Vừa rồi cô không phải nói muốn sinh con cho tôi sao? Không phải, ý tôi là tôi nguyện ý sinh cho ông nội. Ý tôi là anh không muốn tôi sinh mà. Tôi muốn là tôi bị bệnh hay anh bị bệnh vậy. Không bị sốt mà. Tôi tự làm.
Anh thật hay thay đổi thất thường. Không phải người một nhà thì không vào một nhà, tính cách quá giống, cô cũng vậy. Người có tính cách quá giống, không thích hợp làm bạn bè, càng không thích hợp làm vợ chồng. Tôi tự làm, cô ăn cơm thôi mà lắm lời vậy. Sợ rồi. Không có, tôi không sợ. Cô không sợ. Vậy thì ngủ sớm đi. Bác sĩ nói cô cần nghỉ ngơi nhiều hơn. The film was translated and narrated by M Media. Cố Thanh Nhan, chúng ta bắt đầu lại đi. Cố Thanh Nhan, chúng ta bắt đầu lại đi. Là tôi bị bệnh hay là hắn bị bệnh vậy? Cố tổng, vừa rồi có người gửi tài liệu đến, nói nhất định phải giao tận tay cô. Người gửi đâu rồi? Đi rồi, là một người đàn ông trẻ tuổi. Biết rồi. Cô có thích tin đồn xấu của mình lên bảng tin không? Alo, Cố tổng, nếu không muốn lên top tìm kiếm, hãy chuẩn bị 10 triệu. Chiều gặp. Anh là người của tờ báo nào vậy? Những bức ảnh này, anh lấy từ đâu ra? Tiền tôi có thể đưa cho anh, nhưng tôi phải biết nguồn gốc của những bức ảnh này chứ. Ngành nghề của chúng tôi e là cô không hiểu lắm. Khách hàng đưa tiền để xóa bằng chứng. Cô còn muốn biết thêm nữa thì chỉ có thể dựa vào bản lĩnh của Cố tổng thôi. Không nói cũng được. Những bức ảnh này anh cứ đăng lên mạng đi, nhưng tôi dám đảm bảo những bức ảnh này đều sẽ bị dập tắt ngay. Đến lúc đó anh sẽ chẳng nhận được một đồng nào đâu. Anh nghĩ kỹ chưa? Xem ra Cố tổng chẳng quan tâm gì đến danh tiếng của mình cả. Danh tiếng đáng giá bao nhiêu tiền chứ? Vậy đi, chúng ta thương lượng một chút. Tôi đưa anh 500.000. Anh giao kẻ chủ mưu ra ngoài ánh sáng. Nếu không, chúng ta gặp nhau tại tòa. Trương Thế Khôn, quả nhiên là anh. Lần bắt cóc trước, anh đã lên kế hoạch tất cả rồi. Anh không chỉ muốn tống tiền tôi, mà còn muốn tôi thân bại danh liệt. Xem ra cô cũng không phải là bình hoa di động. Cô nói cô không giúp tôi khôi phục chức vụ. Cô còn trốn tránh tôi mấy ngày nay. Cô nói tôi phải làm sao bây giờ? Chuyện này Lục Cần Đình quyết định. Tôi không có quyền này. Anh có bản lĩnh thì đi tìm hắn ấy. Chuyện bức ảnh đó cô không sợ chút nào sao? Vậy tôi phải làm sao đây? Tôi biết rồi. Hay là chúng ta từ giả thành thật đi. Buông ra. Cố Thanh Nhan đâu? Không biết. Hôm nay có người bảo tôi đưa tài liệu cho Cố tổng. Cố tổng xem xong, sắc mặt không tốt lắm, rồi đi ra ngoài. Sếp ơi, tôi có linh cảm không lành. Sếp ơi, huy động toàn bộ lực lượng, đi tìm ngay lập tức. Dừng tay, ngươi dừng tay lại. Ngươi chẳng phải chỉ muốn tiền thôi sao? Ta cho ngươi. Chỉ cần ngươi thả ta ra, ta lập tức chuyển 10 triệu cho ngươi. Van cầu ngươi, ngươi thả ta ra được không? Ngươi là Cố tổng ở Lục thị, nắm giữ trong tay 21% cổ phần cơ mà. Đó là bao nhiêu cái 10 triệu chứ? Trương Thế Khôn ta lại bị chút tiền lẻ này làm mờ mắt sao?
Vả lại, Cố tổng ngươi xinh đẹp như vậy, ta rất khó mà không say mê ngươi. Trương Thế Khôn, ngươi còn trẻ, đừng làm chuyện dại dột. Ta đã kết hôn rồi. Chồng ta là Lục Cẩn Đình. Không tin thì ngươi có thể đi tra. Ngươi đi mà tra. Ai mà không biết Lục tổng và Diệp Tử Yên là một đôi. Ngươi có nói dối thì cũng động não chút. Thả ta ra. Đừng sợ, không sao rồi. Tôi ngủ với cô ta thì sao nào, câm miệng. Anh, khoan đã. Đi theo chúng tôi một chuyến. Không sao rồi. Chúng ta đi thôi. Về nhà với tôi trước đã. Tôi đã mời bác. Không cần, cảm ơn. Tôi tự về nhà được. Sếp ơi, quý tổng đến trước chúng ta một bước. Đón phu nhân đi rồi. Cảm ơn. Cố Thanh Nhan, chúng ta làm lại từ đầu nhé. Về nhà thôi. The film was translated and narrated by M Media. Tôi đi lấy hộp thuốc. Lục Cẩn Đình, chúng ta ly hôn đi. Cố Thanh Nhan, cô nên biết Tằng tổ phụ từng lập ra gia quy, trọng hôn bất ly. Tôi biết. Vậy thì cô nên biết chúng ta vĩnh viễn không thể ly hôn. Cố Thanh Nhan, cô điên rồi. Hãy bỏ dao xuống trước, đừng lại đây. Kệ cái gia quy của các người. Những ngày như thế này tôi không thể nào chịu đựng thêm được nữa. Ly hôn. Cô đừng kích động. Hãy bỏ dao xuống trước, tôi bảo anh đừng lại đây. Cô đừng kích động. Cô nghĩ đến Hiên Hiên đi. Hiên Hiên cũng đã nói chúng ta là người lớn. Có gì từ từ nói. Có gì từ từ nói phải không? Tôi hỏi anh. Tôi bị Trương Thế Khôn bắt cóc, suýt bị hắn ta ức hiếp. Anh đang ở đâu? Tôi đang họp ở công ty. Họp hành. Anh lại lừa tôi. Đang họp với nữ minh tinh nào ở khách sạn vậy? Anh đừng chạm vào tôi. Lục Cẩn Đình, tại sao anh lại ức hiếp tôi như vậy? Tại sao anh cứ níu kéo tôi, không chịu ly hôn? Anh muốn ép tôi đến đường cùng phải không? Tại sao anh không chịu ly hôn với tôi? Thanh Nhan, trước đây tôi đã từng thích anh. Nhưng đời người dài như vậy, tôi không thể nào giống như trước kia thích anh. Không chút tôn nghiêm, không chút mặt mũi, yêu anh. Anh nói đi, rốt cuộc anh muốn tôi thế nào thì anh mới chịu buông tha cho tôi. Thanh Nhan, hôm nay tôi không đến kịp. Là tôi không tốt, là tôi không đúng. Xin lỗi. Hôm nay tôi không ở cùng với ai khác. Trong lòng tôi, từ đầu đến cuối, cũng chỉ có một mình em. Vậy nên em đừng suốt ngày nghĩ linh tinh, được không? Em bị Trương Thế Khôn bắt cóc đến căn hộ lúc đó. Sao em không nói cho tôi biết? Nhiều chuyện em không nói, tôi sẽ hiểu lầm.
Tôi nói chuyện đàng hoàng với em lại không để ý đến tôi phải không? Còn không bằng con trai em nữa. Anh cho tôi cơ hội nói chưa? Tôi nói anh sẽ tin sao? Xin lỗi Thanh Nhan. Trước đây đều là lỗi của tôi. Là tôi quá nóng vội. Sau này tôi sẽ The sửa. film was translated and narrated by M Sau này dù có chuyện gì xảy ra, tôi cũng sẽ vô điều kiện tin tưởng em. Chúng ta đừng ngày nào cũng cãi nhau nữa. Sau này hãy ở bên nhau thật tốt, được không? Sếp, Trương Thế Khôn được bảo lãnh rồi. Cứu mạng. Có ai không? Họ Trương, tao thấy mày là ăn gan hùm mật gấu rồi. Hôm nay nếu tao không phế mày thì tao không mang họ Lâm. Anh. Lục Tổng, sao anh lại đến đây? Tôi thật sự không biết cô ấy là vợ anh. Nếu không thì cho tôi mượn 100 lá gan, tôi cũng không dám. Lục Tổng, đừng. Lục Tổng, anh tha cho tôi một mạng. Đưa người đến chỗ lão Trương. Anh, cho em đi cùng với. Em muốn gặp Nhan Thần. Bình thường cậu không phải rất thích nói với Thanh Nhan về tin đồn của tôi sao? Anh, em sai rồi. Em không biết hôm nay xảy ra nhiều chuyện như vậy. Nếu em mà biết, em sẽ lập tức đi chuộc lỗi. Từ đâu đến thì cút về đó. Không có việc gì thì đừng liên lạc với tôi. Anh, em và chị dâu là tình bạn trong sáng. Anh, chị dâu từ hồi đi học đã thích anh rồi. Anh đi đâu, chị ấy cũng đi theo. Nhìn thấy anh là cười. Anh đâu phải không biết. Em tuyệt đối không có ý gì với chị dâu. Anh, em sai rồi. Cút. Đã nhận được. Phu nhân, có chuyện rồi. Tôi đến ngay. Với mức giá này, họ không thể có bất kỳ lợi nhuận nào. Tại sao họ lại giành dự án với Lục Thị như vậy? Không biết. Dự án chúng ta đã đàm phán xong, đã bị họ cướp mất một nửa rồi. Đối phương là ai? Một công ty nước ngoài. Chúng ta chưa từng tiếp xúc với họ. film was translated and Được rồi. narrated by M Media. Phong tỏa tin tức trước. Đừng để ảnh hưởng đến cổ phiếu. Không kịp nữa rồi. Tin tức đã bị rò rỉ. Cổ phiếu của chúng ta đang lao dốc không phanh. Cái gì? Đây là công ty của chúng ta ở nước ngoài. Không có sự cho phép của tôi. Sao lại ở trong nước ký nhiều dự án với mức giá thấp như vậy? Dừng lại ngay. Điều tra xem ai đã làm chuyện này. Không cần điều tra nữa. Là em làm. Sao em lại ở đây? Ai cho phép em nhúng tay vào dự án của Quý Thị? Ba thấy em về mừng quá. Cho em vài dự án để luyện tay. Sao vậy? Em trở về Quý gia không có nghĩa công ty là của em. Công ty cũng tuyệt đối không thể trở thành công cụ để em trả thù Lục Cẩn Đình. Ai nói em muốn trả thù anh ta? Anh muốn dâng Cố Thanh Nhan cho anh ta. Đó là chuyện của anh. Nhưng Lục Cẩn Đình, anh ấy chỉ có thể là của tôi. Em dùng giá thấp hơn thị trường, cạnh tranh dự án với Lục Thị. Em nói đây không phải trả thù. Vậy em nói cho anh biết đây là gì? Mấy dự án đó chỉ là món khai vị. Thứ Cẩn Đình quan tâm nhất chính là công ty của anh ấy. Chỉ cần anh giúp em một tay, dùng Quý Thị gây áp lực lên Lục Thị, thì không còn ai ngăn cản anh và Thanh Nhan nữa. Diệp Tử Yên, em bị điên rồi. Anh không thể giúp em. Càng không thể không từ thủ đoạn như em. Không từ thủ đoạn. Nếu có thể đẩy Cố Thanh Nhan đi và được ở cạnh Cẩn Đình, em có thể đốt cháy cả khách sạn. Chỉ vài dự án, anh đã hoảng rồi sao? Yên tâm đi anh trai. Em còn rất nhiều thủ đoạn có thể cho anh mở mang tầm mắt. Thủ đoạn gì? Thôi miên Thanh Nhan để cô ấy phóng hỏa sao? Đáng lẽ lúc đó anh không nên bao che cho em. Em thôi miên Cố Thanh Nhan, bảo cô ấy phóng hỏa. Anh có bằng chứng không? Hơn nữa, chẳng lẽ lúc đó anh không có tư tâm sao? Được,
Anh ta xuống rồi. Theo sát anh ta. Khởi tố có tác dụng gì? Cổ phiếu công ty đã rất thảm hại. Mấy ngày nay công ty lỗ bao nhiêu rồi? Đúng vậy. Đợi cô kiện tụng xong, công ty cũng tiêu đời rồi. Mọi người bình tĩnh. Cố tổng đây đã thuê đội ngũ luật sư giỏi nhất, sắp khởi tố công ty đó rồi. Đừng cãi nhau nữa. Tất cả im miệng cho tôi. The film was translated and narrated by M Media. Tiểu quý tổng, mấy công ty đó đều phản bội rồi. Đặc biệt là những công ty hợp tác với Lục Thị. Cái gì? Hình như họ đã tạo ra một hệ sinh thái sản phẩm gì đó, khiến các công ty đó lại đạt được một thỏa thuận nào đó, nên bọn họ tuyệt vời, cuối cùng cũng hoàn thành hồ sơ khởi tố. Sau khi chuyện này kết thúc, tôi nhất định sẽ cho mình một kỳ nghỉ dài. Vợ ơi, vất vả rồi. Ai là vợ anh? Anh đừng nói bậy. Sao trước đây không phát hiện ra? Mặt anh dày thế. Lâm Thiên Vũ nói, theo đuổi vợ đến cuối cùng, mặt không dày thì sao được? Sao ngày nào anh cũng nhắc đến Thiên Vũ và Hiên Hiên vậy hả? Anh đường đường là Lục tổng, không thể có chút chủ kiến của riêng mình sao? Chủ kiến của tôi là theo đuổi lại em. Họ đều là người hỗ trợ tôi. Đợi mọi chuyện kết thúc, chúng ta cùng đi du lịch. Trước đây em đã nói em muốn tự lái xe ở châu Âu. Chúng ta đưa Hiên Hiên, một nhà ba người cùng đi. Lục tổng, cậu chủ nhỏ bị bắt cóc rồi. Mẹ, Hiên Hiên đâu? Nhiều phụ huynh quá. Hiên Hiên cứ như vậy đang chơi với các bạn nhỏ khác ở bên cạnh. Chỉ trong nháy mắt quay đi, đã không thấy đâu nữa. Thanh Nhan, em đừng sợ. Anh nhất định sẽ không để Hiên Hiên gặp chuyện gì. Nếu Hiên Hiên xảy ra chuyện gì, tôi cũng sống không nổi. Tôi không thể sống thiếu thằng bé. Thanh Nhan, hay là con lên nghỉ ngơi trước đi. Con không mệt. Con muốn ở đây đợi Hiên Hiên về. Mẹ đi làm chút đồ ăn ngon cho con nha. Hiên Hiên về, thấy con như vậy, nó sẽ đau lòng. Vậy con ngồi đây, mẹ đi làm nhé. Anh là ai? Anh muốn bao nhiêu tiền, tôi đều có thể đưa cho anh. Chỉ cần anh thả con trai tôi ra. Nếu cô dám báo cảnh sát hoặc dẫn theo người khác thì cứ chờ nhận xác đi. Alo, Thanh Nhan, con đang nói chuyện với ai vậy? Thanh Nhan. Hiên Hiên, đứng lại. Là anh. Cố tổng trí nhớ tốt thật. Anh rốt cuộc muốn làm gì? Nếu cố tổng đã nhớ tôi, vậy cô còn nhớ con trai tôi không? Con trai anh tự làm tự chịu, liên quan gì đến tôi? Anh dựa vào đâu mà bắt con trai tôi tự làm tự chịu? Mẹ, sao Thanh Nhan lại tự chạy ra ngoài vậy? Không biết nữa. Mẹ vào làm chút đồ ăn cho cô ấy. Đi ra thì Thanh Nhan đã không thấy đâu nữa. Mẹ đừng sốt ruột. Mẹ nghĩ lại xem, cô ấy có nói gì với mẹ không? Mẹ hình như nghe thấy cô ấy đang nói chuyện với ai đó. Có lẽ là đang gọi điện thoại. Vậy không phải bắt cóc, mà là bắt giữ. Vậy con mau nghĩ xem, hai người đã đắc tội với ai? Tôi cầu xin anh thả con trai tôi ra. Tôi ở lại đây, muốn làm gì thì tùy anh. Chỉ cần anh thả nó ra. Tao muốn chúng mày đền mạng. Hiên Hiên đừng sợ, mẹ bảo vệ con. Thanh Nhan, Hiên Hiên.
Cẩn Đình, Lục Cẩn Đình, anh quả nhiên đến rồi. Con trai anh là do tôi đánh, anh thả họ ra. Vợ con tôi đều mất mạng trong tay anh. Nếu tôi cho anh mất mạng dễ dàng thì chẳng phải tôi lỗ to sao? Phải để người anh yêu nhất mất mạng trước mặt anh mới có thể giống như tôi cảm nhận được nỗi đau này. Lục Cẩn Đình, anh còn tưởng anh vẫn là Lục tổng cao cao tại thượng sao? Không được làm hại con tôi. Anh đừng manh động, tôi không đánh trả nữa. Hiên Hiên, con tỉnh lại đi Hiên Hiên, đừng làm mẹ sợ. Hiên Hiên, bắt hắn lại, đừng. The film was translated and narrated by M Media. Đồ cặn bã, anh sẽ không được mất tử tế đâu. Bình tĩnh nào, anh bị thương rất nặng. Diệp Tử Yên, sao cô lại? Thanh Nhan và Hiên Hiên đâu? Tôi đã cứu cả hai người họ ra rồi. Họ ở đâu? Tôi muốn gặp họ. Gấp cái gì? Tôi không hiểu. Tại sao cứ phải là Cố Thanh Nhan chứ? Lục Cẩn Đình, tôi không đáng để anh nhìn tôi lấy một lần sao? Tôi quen biết anh, thích anh còn sớm hơn cả Cố Thanh Nhan. Vẫn chưa phục sao? Cảm ơn. Từ ngày anh giúp tôi 10 năm trước, tôi đã luôn thích anh rồi. Tôi hoàn toàn không nhớ người đó là cô. Nếu anh bước ra khỏi cánh cửa này, tôi đảm bảo anh sẽ lập tức thấy thi thể của con trai anh và Cố Thanh Nhan. Cô đã làm gì họ rồi? Thả họ ra. Được thôi. Khi nào anh yêu tôi và ở bên tôi thì tôi sẽ thả bọn họ ra thôi. Diệp Tử Yên, tôi tuyệt đối không thể yêu cô. Hoặc là làm theo lời tôi, hoặc là đi mà nhặt xác bọn họ. Diệp Tử Yên, tôi nói cho cô biết, nếu cô dám làm hại họ, tôi nhất định sẽ khiến cô phải trả giá. Được thôi, vậy thì để họ chôn cùng tôi. Yên tâm, tôi yêu anh nhiều như vậy, sẽ không ép buộc anh đâu. Chúng ta có thể từ từ vun đắp tình cảm. Mẹ ơi, con đói quá, con sợ quá. Hiên Hiên đừng sợ, ba sẽ đến cứu chúng ta ngay thôi. Nếu Hiên Hiên đói thì hãy ngủ một giấc đi. Trong mơ cái gì cũng có thứ Hiên Hiên thích nhất: kem, bánh ngọt và kẹo mút. Ngủ thêm chút nữa đi. Hiên Hiên, Hiên Hiên, con sao vậy? Hiên Hiên, đừng làm mẹ sợ. Hiên Hiên, mẹ. Hiên Hiên, đừng làm mẹ sợ. Có ai không? Có ai ở đây không? Cứu con tôi với. Nó hôn mê bất tỉnh rồi. Có ai không? Tôi đã cho anh xem camera rồi. Chúng ta có thể cùng nhau nghỉ ngơi được chưa? Tôi muốn gặp họ.
Anh không có tư cách để thương lượng với tôi. Coi tôi là đồ ngốc sao? 3 ngày, hình ảnh camera cô cho tôi xem luôn chỉ có một. Tôi thậm chí còn không biết họ sống hay mất mạng. Để tôi gặp họ. Nếu không tôi sẽ làm gì, chính tôi cũng không biết. Cô đừng vội. Người không thể nào biến mất không dấu vết, nhất định sẽ có manh mối. Đã 3 ngày rồi. Trương Hâm đã bị bắt. Sau đó chẳng thấy tung tích gì của bọn họ. Chỉ sợ bọn họ đã... Sẽ không đâu. Tôi không biết. Là một người phụ nữ. Nói là giúp tôi trả thù. Chỉ cần khử Cố Thanh Nhan cùng với con trai cô ta sẽ cho tôi một khoản tiền lớn. Rốt cuộc là ai lại nhắm vào Nhan Thần và Hiên Hiên chứ? Bên ngoài có người đến, nói là biết tung tích của thiếu gia và thiếu phu nhân. Là ai vậy? Cẩn Đình. Tôi hỏi cô lần cuối, bọn họ rốt cuộc đang ở đâu? Tôi cũng không biết họ ở đâu. Tôi chỉ biết Cố Thanh Nhan tối hôm qua vừa đập cửa vừa cầu xin, kêu tôi cứu con của cô ta. Vậy thì chúng ta cùng xuống địa ngục. Tìm thấy rồi. Tôi đã tìm thấy rồi. Anh chưa mất mạng. Anh chưa mất mạng sao? Anh chưa mất mạng sao? The film was translated and narrated by M Media. Quý Vân Sâm, anh chưa mất mạng sao? Anh vậy mà chưa mất mạng. Điên rồi. Yên tâm, đã qua cơn nguy kịch rồi. Nhưng mà để tỉnh lại thì còn phải chờ. Cô ấy và Hiên Hiên bị giam giữ mấy ngày nay, hoàn toàn không có gì ăn, thêm cả mất máu quá nhiều. Mất máu quá nhiều sao? Hiên Hiên không chịu nổi đã ngất đi. Cô ấy liền dùng máu của mình. Hiên Hiên, đừng sợ. Không sao rồi. Hiên Hiên đâu? Hiên Hiên không sao. Mẹ đang chăm sóc nó, tôi phải đi tìm nó. Anh chắc chắn nó không sao chứ? Mẹ đang chăm sóc nó, thật sự không sao. Hiên Hiên không sao. Yên tâm đi Thanh Nhan, mọi chuyện đã qua rồi. Học trưởng, chân của anh bị gãy rồi. Quý Vân Hy làm. Quý Vân Hy. Diệp Tử Yên là em gái ruột của tôi. Tên thật là Quý Vân Hy. Lúc nhỏ, cô ấy bị người ta bắt cóc, mãi đến khi gần trưởng thành mới được tìm thấy. Cô ấy nói muốn dùng thân phận Diệp Tử Yên để tiếp tục sống. Vì áy náy, gia đình đã không ngăn cản. Nếu hai người là anh em, vậy tại sao cô ta lại hại anh? Vì tôi muốn nói cho mọi người biết sự thật về vụ cháy lớn 7 năm trước, cho nên cô ta đã thuê người tông tôi trên đường. Vụ cháy lớn? Sự thật gì? 7 năm trước, Cẩn Đình suýt mất mạng trong một vụ cháy lớn. Tất cả bằng chứng đều chỉ ra kẻ phóng hỏa là cô. Tôi sao? Kẻ phóng hỏa đích thực là cô. Nhưng vì bị Diệp Tử Yên thôi miên để làm điều đó. Thôi miên. Diệp Tử Yên thấy anh và Thanh Nhan lúc nào cũng dính nhau, lại đối xử với cô ấy lạnh nhạt, liền lợi dụng chứng mộng du của Thanh Nhan, nhờ nhà thôi miên cô ấy, thôi miên phóng hỏa. Sau đó lại xông vào đám cháy cứu anh. Kết quả khiến bản thân mất đi khả năng sinh sản. Cô ấy làm tất cả những điều này chỉ là để đuổi Thanh Nhan đi, để có thể ở bên cạnh anh. Xin lỗi Thanh Nhan. Khi tôi biết chuyện, mọi chuyện đã xảy ra rồi.
Nhưng vì sự ích kỷ của tôi đã không nói với cô. Thanh Nhan, Lục Cẩn Đình, thì ra anh ly hôn với em là vì anh nghĩ em muốn chiếm đoạt tài sản nhà họ Lục, muốn phóng hỏa thiêu anh, hại mạng anh. Diệp Tử Yên xông vào cứu anh và mất đi khả năng sinh sản, vậy nên anh muốn chăm sóc cô ấy cả đời, có đúng không? Mấy người biết con đàn bà điên đó điên rồ đến mức nào không? Còn cả Trương Thế Khôn nữa. Nhan thần, cô tỉnh rồi. Mọi người đây là, cậu cứ tiếp tục đi. Trương Thế Khôn mất mạng là sao? Vụ tai nạn xe của Trương Thế Khôn đó hoàn toàn không phải tai nạn, đều là do con đàn bà điên đó bày mưu tính kế. Còn nữa, cả vợ của Trương Hâm tự kết liễu cũng là do cô ta xúi giục. Tôi rất xin lỗi. Phải, nhà các người chỉ còn mỗi mình cậu là người bình thường. Bố mẹ cậu vẫn đang tìm luật sư cho cô ta đấy. Thanh Nhan, chuyện của Diệp Tử Yên tôi sẽ tự mình xử lý. Nhất định sẽ cho hai người một câu trả lời thỏa đáng. Hai người, đây là... Sao vậy? Thiên Vũ, 7 năm trước, anh trai cậu suýt bị thiêu. Chuyện này cậu có biết không? Tôi biết chứ. Tôi chính là kẻ phóng hỏa. Cô nói bậy bạ gì vậy? Đó chỉ là một tai nạn, liên quan gì đến cô? Cô có phải bị chấn thương sọ não rồi không? Hơn nữa, cho dù tôi có thấy cô đốt lửa, tôi cũng không tin cô muốn hại anh trai tôi. Anh có nghe thấy không? Thiên Vũ theo bản năng vô điều kiện tin tưởng tôi. Còn anh, em nghe anh giải thích. Thanh Nhan, xin lỗi em, là tôi quá tự phụ. Ban đầu tôi cứ nghĩ anh đối xử với tôi như vậy là vì anh có người mình thích. Nhưng tôi thật sự chưa bao giờ nghĩ đến anh lại vì không tin tưởng tôi. Thanh Nhan, 3 năm trước, sau khi em rời đi, tôi mới biết được tâm ý của mình. Tôi không muốn mất em. Tôi cũng không còn băn khoăn sự thật 7 năm trước nữa. Dù em từng thật sự muốn làm tổn thương anh cũng không quan tâm nữa. Anh chỉ muốn được ở bên em. Tôi hiểu tại sao anh nghi ngờ tôi, nhưng tôi không chấp nhận. Lục Cẩn Đình, chúng ta ly hôn đi. Được. Lại đây, tới lượt con rồi. Nhanh lên. Mẹ. Mẹ ơi, đừng bỏ ba con. Ba mẹ phải thật hạnh phúc. Cái gì mà ba con? Con đừng nói bậy, chúng ta đi. Con không nói bậy. Mẹ và ba nuôi rõ ràng đã nói Lục Cẩn Đình là ba ruột của con. Nhớ nhầm rồi. Đi thôi, con là trẻ con, nhưng con không phải đồ ngốc đâu. Mẹ đã nói rất nhiều lần rồi, đừng để ba phát hiện ra con đều nhớ hết. Cố Thanh Nhan, em thành thật khai báo đi. Nói. Đúng vậy, chính là con trai của anh. Thì sao nào, con chính là con trai của ba. Tôi nói cho anh biết, cổ phiếu công ty tôi có thể trả lại cho anh, nhưng quyền nuôi dưỡng Hiên Hiên anh đừng hòng nghĩ tới. Mẹ, con nghe thấy rồi. Hiên Hiên, nếu mẹ và ba chỉ được chọn một người, con đều muốn. Anh đồng ý. Đợi em xuất viện, chúng ta sẽ đến cục dân chính. Cái đó, bao lâu thì có thể tái hôn? Đăng ký trực tuyến, đăng ký là được. Mai gặp. Mẹ ơi, mẹ lại đây với con. Hiên Hiên sao vậy? Hiên Hiên, đây đều là Thanh Nhan. Bây giờ chúng ta nam chưa cưới,
Nữ chưa gả. Anh có thể theo đuổi lại em không?